Chào mọi người, mình là Vũ Thông Dông đây. Hôm nay chúng ta cùng nhau đi Hà Giang nha. Chào mọi người, sau một tiếng ròng rã từ bên Lũng Cú thì mình đã đến tới mặt tại Đồng Văn, phố cổ Đồng Văn, cao nguyên đá Đồng Văn. Bây giờ mình sẽ cùng nhau dạo dạo xem một vòng xem phố cổ Đồng Văn có gì hay ho và nó có nét gì khác so với những ngôi nhà trên Lũng Cú không nhé. Trước mắt nhìn một vòng thì thấy là các quán xá xung quanh phố cổ thì đều là bằng ngói, kiểu ngói mà sớm giờ mình thấy bên thôn Lô Lô Chải. Ở đây có một cái khu, tôi thấy gọi là quảng trường để mọi người chơi trò, chơi ném vòng, ném keo gì đó. Đây, cái vòng ném keo. Thì khu này cũng gọi là khu du lịch hết rồi, cũng không còn gì cả. Các quán xá đa số là các quán nước. Lối kiến trúc thì mình không biết cái này có phải là lối kiến trúc cũ của phố cổ hay không, nhưng mà mái ngói tường thì mình nhận thấy đang là bằng gạch. Đây, quán cà phê này cũng là bằng gạch ngói. Vừa bước vô đây thì mình thấy có một cái bảng làng nghiến phố cổ Đồng Văn, một làng mà làng tre phố gốm làng nghiến 50m. Cuộc sống thì càng ngày càng tiên tiến, ai cũng có mưu cầu hạnh phúc và sự những tiện ích riêng cho mình trong cuộc sống, thì dẫn đến là các gọi là gì, hình ảnh nhà cửa này kia đang dần thay đổi một cách hiện đại hơn. Cho nên đến khu phố cổ này thì mình thấy là nó đã khá hiện đại rồi, chứ nó không còn và phố cổ nữa, chỉ là mang dáng vóc và hình ảnh một số nét đặc trưng của phố cổ thôi, như mái ngói, tường đất, tường gạch và kiểu như những hàng rào bằng dùng đá đó chắc chồng với nhau. Dạ, thấy một ngôi nhà làm tường bằng đất này, chống bằng các cột chống bằng gỗ và mái ngói. Và trước nhà để trồng bụi xương rồng đỏ thẫm. Ở đây mình thấy có một ngôi đền nữ tướng, kiến trúc khá hay, lên thử nhé. Như cái này ngồi đi em ơi. là như chè trâu á. Điều này đi đâu bên anh? Chén chè thắng dền của sắc, ngũ sắc. Thì chị chủ bảo là giống như bánh trôi nước. Cà phớ chè ăn thành à? Ăn dừa không? Nước đường rừng. Không. Đây, thật Hay trang chè nước. Tại sao gọi là thắng dền chị? Thắng dền gọi theo tên ở trên này. Dạ, nó cũng có là bột gạo bình thường thôi. Bột gạo nhất mà. Dạ. Bà Vy ơi, bà Vy ơi. Bây giờ là 6 giờ tối, bây giờ mình đang đến một quán ăn để thử món thắng cố, một món đặc trưng nên thử ở vùng Đồng Văn này. Và tự nhiên mình có một cái ghế ngồi như thế này rất hay.
anh Điện thần tài ngồi hai bên. Và cái view trước mặt mình là cái này, chính là chợ phố cổ Đồng Văn. Nghe mọi người bảo thì món thắng cố này là một món khá khó ăn. Mình hy vọng mình sẽ ăn được và ăn ngon với nó. Tại vì mình cũng thích ăn phá lấu. Mình thích phá lấu thì thường là nội tạng bò và heo. Dạ, hy vọng là nó ngon. Dạ, và trước mặt mình là món thắng cố. Cái nước nó hơi màu xanh xanh lá lá nha. Dạ, trong đây thì là mình thấy có cà chua, hành tây, chắc là huyết. Cái này là nội tạng của ngựa, có da thịt ngựa và một ít gọi là lòng ngựa nè. Dạ, cái này gọi là lẩu thắng cố nha mọi người. Cái này một phần cho 2 người ăn. Rồi nó được một chai dĩa tàu hũ trắng, một mâm rau đồ sộ ở đây, có rất là nhiều loại rau. Nhìn cái này nãy mình tưởng là rau nhấp cá, nhưng thực ra đây rau tam giác mạch nè. Rồi một số loại rau như rau đậu Hà Lan, rau cải, loại cải mèo ở đây, và một anh nấm kim châm. Và giờ mình chỉ còn chờ sôi lên và ăn thôi. Vâng, thì không thể nào bỏ qua món nước chấm chẩm chéo, dắt chanh vào. Mùi vị thơm lắm nha mọi người, thơm và rất đặc trưng. Cứ thử nhé. Nước đã sôi sùn sượt. Bây giờ mình sẽ bỏ tàu hũ và một ít tàu hũ vào, bỏ hết vào luôn đi không? Dạ. Tàu hũ thì bỏ cho ăn ngay được rồi, mình sẽ bỏ vào rau vào. Mình sẽ thử món rau mới. Quên, còn nấm kim châm nè. Bỏ vào. Rồi, cho rau vào nữa. Thật nhiều rau vào. Mọi người đến đấy ăn lẩu là phải có rau. Còn đây là một món những cái loại rau rất là mới đặc trưng trên đây, không phải là rau đại trà nha. Nhắm nhìn ngon quá. Nhìn nó chân thịt bò hầm đó mọi người. Ăn thôi mọi người nhé. Đầu tiên mình sẽ múc sâu dưới lấy nhiều thịt vào. Hôm qua ăn thịt gà đen á, thì là do mình mệt, cho nên mình không ăn được nhiều, nhưng hôm nay mình sẽ ăn rất là nhiều. Đây là thịt mới thịt. Mình thấy trong đây có nhiều loại hương liệu lắm, có sả, có nghệ, gừng và cái nước màu xanh xanh này các bạn sẽ biết là cái gì đó đúng không? Đó là gọi là cái nước trong bao tử ngựa. Dạ, thử nhé. Thì chủ quán bảo đây là rau vô tam giác mạch, thì đừng để cho nó nấu quá lâu. Mạch với lại cái rau này là rau đậu Hà Lan. Dạ. Chỉ cần nhúng tái là được. Dạ. Đầu tiên trong khi chả thịt nó đậu nguội nguội xí thì mình ăn thử rau trước nha. Rau tam giác mạch. Cái vị nước y chang lẩu bò hả mọi người. Thơm hương liệu lắm. Chắc là phải bỏ nhiều hương liệu để cho tẩy được cái mùi hôi của thịt ngựa. Rất là thơm. Rau thì rất là giòn. Rau tam giác mạch thì kiểu nhớt như kiểu như mọi người ăn rau mồng tơi vậy á. Dạ. Nhưng mà nó giòn nhớt vậy. Ngon. Thử một miếng thịt ngựa nha. Chấm chéo. Mời. Thịt nó ngọt ngọt, nó giống thịt bò hầm, thịt lỗ bò đó. Tiệm này làm rất kỹ nên là không có nghe mùi hôi của ngựa. Tại vì mình nghe review trên mạng á là ăn thịt ngựa cái hôi, ăn cái này rất là hôi và khó ăn. Và tất nhiên bản chất cái món này mà ăn kiểu ăn của người bản xứ thì khó ăn, tại vì họ nấu cái cách của họ, còn này là mọi người nấu cách dễ ăn rồi, rất là ngon. Nếu muốn thử, cảm ơn mọi người cứ đến chợ Đồng Văn, phố cổ Đồng Văn, mọi người vô cái quán gọi là nhà hàng Quang Dũng. Yeah. Biết người ăn trúng cái gì, nhưng rất là béo, người gan vậy. Ngon. Nhiều rau vào. Thơm.
Ừm. Ý thịt bò cái lớp vừa cái lớp mỡ giữa da và thịt đó mềm dẻo dẻo nha. Đây là cải trên vùng này gọi là cải mèo, ăn nó nhẵn nhẵn như cải xanh vậy á, nhưng mà nó hương vị nó rất là giòn ngọt, đã lắm. Khi mà ăn mấy món mà nhiều thịt nhiều mỡ như thế này thì ăn rau vào rau cải này vào nó giúp cân bằng lại vị. Bây giờ thì mình sẽ cùng bạn mày ăn hết cái nồi lẩu này, sau đó tối nay không phải tối nay, một lát nữa chắc phải qua quán cà phê ngồi trên tiêu tí để tối nay mình ăn một món gọi là một món khuya đặc trưng ở một Đồng Văn này. Mọi người phải đoán xem đó là món gì nhé. Về làm quà cho gia đình nhé. Chúng ta sẽ đến đây một hình vòng tròn sạch đẹp nhé quý vị ơi, để chúng ta sẽ có những thước phim thật đẹp nhé. Không phải nhé quý vị ơi. Hãy hát lên đi cho nó dừng hòa thân. Hãy hát lên đi. Của chúng ta mới rất là đẹp, giống như là đã lập cách đây 1 tháng rồi đó ạ. Mà còn rất xinh gái, rất đẹp trai đấy quý vị. Wow, cảm ơn anh Hoàng Anh đến từ Đà Nẵng đã ủng hộ chương trình 500.000 đồng ạ. Xin được cảm ơn anh Hoàng Anh đến từ Đà Nẵng đã ủng hộ chương trình 500.000 đồng liền. Wow, một bông hoa rất là tuyệt vời. Quý vị hãy cùng một thật đẹp lên nhé. Lắp ba em đi ơi. Lần nữa nhá. Đi vòng tròn nào quý vị ơi.
Sau khi quẩy tưng bừng ở chỗ phố cổ thì bây giờ mình đi đến một món ăn nãy mình bảo là tối nay mình sẽ ăn gì á. Đó chính là cháo ấu tẩu. Yeah. Đêm trời Hà Giang lạnh, một tô cháo nóng hổi, cháo ấu tẩu là củ ấu ha, bằm và một cục thịt, hay là giò heo hay giò bò. Thử nha. Hơi nóng. Cho nhiều tiêu bạn cho ấm. Vì cháo nhạt nhạt, đắng đắng nhẵn nhẵn. Nhẵn nhẵn là ăn trúng cái lá gì đó. Cháo nhạt. Thích thì mọi người có nước mắm. Có đồ đêm đây. Nó bị nhạt á, ông lấy cái mắm đổ vô thêm, có sa tế nữa kìa. Nhưng mà đối với tôi nó nhạt nhạt gì ăn dừa. Cái củ ấu. Béo. Đắng. Bao đắng luôn. Rất đắng. Bạn nào không được hủ qua, ăn không được hủ qua thì món này mọi người không ăn được. Nó ăn cháo không, đừng ăn cái củ ấu. Ồ, vì nó đắng, ăn xong nãy giờ bạn cảm thấy đắng. Tưởng nó đắng một hơi nó hết nhưng nó đắng rất là lâu. Nói chung là thêm một đặc sản, một chén cháo ấu tẩu vào nóng ấm vào buổi tối. Kết thúc một ngày không chơi tơi bời của bạn tại Hà Giang Đồng Đăng. Dạ, hãy thử. Nhưng nói trước, bạn nào không ăn đắng được thì đừng ăn này. Dạ. Cảm ơn ngươi. Mình cứ nghĩ là mình có thể được chạy xe máy xuống bến tàu đập chỗ thủy điện Sông Nho Quế, nhưng không phải. Mọi người phải đi qua bên chỗ này. Mọi người chạy vô đây, mọi người mua vé. Sau khi mua vé xong, người ta sẽ trung chuyển mọi người bằng một chiếc xe. Mọi người sẽ được trung chuyển bằng một chiếc xe này xuống cái sông Nho Quế. Đây có một cái điểm mà ghi điểm bán vé nè. Mọi người sẽ gửi xe ở đây và nó có nhiều dịch vụ thuê đồ, thuê đạp các kiểu ở đây. Sau đó là lên xe và đi xuống sông thôi. Sau khi xe trung chuyển sẽ chở bạn đến một đoạn đường gần đây thì họ thả ngay cái đập thủy điện này. Đây, đứng ở đây cũng như nhìn thấy cái bến tàu. Đây, bến tàu đó mình sẽ đi bộ qua bến tàu đó, rồi sau đó tham quan trên con sông Nho Quế xanh biếc này. Nhìn trên màn hình đã thấy màu xanh của sông Nho Quế rồi, một nước xanh như ngọc với đồi núi bao quanh chập trùng. Yeah. Mặt trời thì vừa ló dạng. Nhiệt độ hiện tại bây giờ rất là mát mẻ, lạnh lạnh luôn á, chứ không phải mát mẻ nữa, nhưng cảm giác rất là tuyệt nha. Rồi có mấy cái bông hoa đỏ rực luôn á. Người thì bảo là hoa rạo, người thì bảo đó là hoa mộc miên. Mình chả biết lá bông gì. Đây cũng có nữa nè, trước mặt mình. Và đi một hồi thì đã đến Nho Quế 0 km dịch cận thành Nho Quế nha. Check-in cột sông Nho Quế
0 km. Cảnh đẹp của mọi người, bao đẹp luôn. Dạ. Nhìn nó trùng trùng điệp điệp núi. Dạ. Về người bến vào chân Nguy Tím, vào hẻm Tu Sản trên sông Như Quế xinh mát. Sau khi khoảng tầm 40 phút trên thuyền trên sông thì tụi mình nhanh chóng đi ra xe để có kiếm xe trung chuyển đi về lại. Ngoài đường để ghé vào một nơi đó là cái làng Hơ Mông Mèo Vạc gần này luôn. Dạ, đi thôi. Chào mọi người, mình đã đến làng Hơ Mông Mèo Vạc được khám phá nhé. Cổng chào của làng Hơ Mông Mèo Vạc là hai chiếc kèn to đùng và một hàng cây xanh thăm thẳm dẫn lối vào ngôi làng. Đi thôi. Ngó nghiêng hai bên thì mình thấy là có các bánh vườn nho nhỏ mọi người đang gieo trồng, các loại rau sạch. Ngôi làng tự mình dưới một gọi là một dãy núi ha. Cái này không phải là một ngọn núi thì một dãy núi lớn. Rất là nhiều xe. Để mình phải hành tiến vô trong đi. Và rất là nhiều du khách nước ngoài nha mọi người. Đây thì là một quán nước, một quán cà phê kiểu như homestay. Yeah. Cho mọi người. Yeah. Và đây là khu vực chính của ngôi làng, một cái vòng tròn lớn, tại vì mình không có bay cabin cao. Yeah. Một cái vòng tròn lớn và xung quanh mọi người sẽ xây nhà xung quanh cái vòng tròn này. Và tất nhiên đây là làng du lịch rồi, cho nên các ngôi nhà đều là homestay, đều là các quán cà phê. Dạ. Và mình thấy đây là một điểm cho mọi người đến tham quan, thăm thú cho biết. Chứ mà gọi đây là một ngôi làng của dân bản địa sống thì mình nghĩ là không phải. Nó đã trở thành một khu du lịch rồi. Dạ. Yeah. Nhưng dù sao nó vẫn được giữ nguyên được cái kiến trúc. Không biết giữ nguyên hay không. Nó vẫn còn những cái kiến trúc nhà. Mình thấy là cổ tại vì nhà vách gỗ nè, mái ngói nè. Dạ. Yeah. Và do cảnh nó đẹp nữa. Tựa lưng vào một dãy núi như thế này. Perfect nha. Thường thì mọi người sẽ nghỉ đêm ở đây một đêm, rồi sau đó mọi người sẽ thăm trong Nho Quế. Dạ. Có dịp thì các bạn hãy đến thử nghỉ đêm một đêm nhé. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục di chuyển đến nơi tiếp theo, đó chính là đỉnh đèo Mã Bí Lù.
Mã Bí Lì, Mã Bí Lù. Đỉnh mèo, cái đỉnh đèo đó đó. Đỉnh đó mình sẽ đọc tên chính xác hơn nha. Go. No, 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 no. I don't think so. Yeah, mình đang đứng trên đỉnh đèo Mã Bí Lèn. Tên đúng rồi đó, Mã Bí Lèn. Ở đây có thấy sông, thấy từ sông Nha Quế, con sông hồi nãy mình vừa đi. Yeah. Và những cảnh tượng hết sức là đỉnh và đỉnh. Hãy đến và dừng chân ở đây để check in nha mọi người. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never